Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đi đến phần bài tập về ước chung lớn nhất để mình bổ sung cho cái chuyên đề ước chung lớn nhất của mình nha. Bài 1. Cho anh là thuộc, anh là sao? Chứng minh 10 anh là cộng cho 3 và 15 anh là cộng 4 là hai nguyên tố cùng nhau. Rồi, để chứng minh hai số là nguyên tố cùng nhau á, thì ta cần chứng minh ước chung lớn nhất của chúng bằng 1. Như vậy, sử dụng tính chất chia hết, chúng ta có nếu A mà chia hết cho D, B nó cũng chia hết cho D, thì các bạn sẽ suy ra được cái gì? Đó là M mà A nè trừ cho anh là B, nó cũng chia hết cho D. Đó là cái tính chất quan trọng của phép chia hết. Khi dùng cái công thức đó thì các bạn cũng phải nhớ cái điều kiện nha, là A nó phải lớn hơn bằng B và MN nó phải thuộc N. Đó, mình sẽ dùng những cái điều đó để mình giải cái bài tập này. Rồi, chúng ta giải nha. Rồi, D nó là ước chung lớn nhất của 10 N cộng cho 3 và 15 N cộng cho 4. Ở đây là D nó sẽ thuộc N sao? Thì ta cần chứng minh D bằng 1. D là ước chung. Mình sẽ suy ra 10 cộng cho 3 nó sẽ chia hết cho D. 15 N cộng cho 4 chia hết cho D. Từ đây mình suy ra ở đây nhân 3 nha các bạn, ở đây nhân 2. Từ đây mình sẽ suy ra
Rồi tới đây các bạn rút gọn lại 30 nè, 30 mất nè, 9 với 8. Mình suy ra 1 chia hết cho D. Các bạn thấy nè, 1 chia hết cho D, mà D thì sao? Nó thuộc anh là sao? Như vậy thì chỗ đây mình suy ra D nó sẽ bằng 1. Đó là điều phải chứng minh. Ta cần chứng minh đây là 1, mình đã chứng minh đây là 1. Hay các bạn có thể kết luận này. Mình có thể kết luận ước chung lớn nhất của 10n cộng 3, 15n cộng cho 4 thì nó bằng 1. Suy ra 10n cộng 3 và 15n cộng 4 là hai nguyên tố cùng nhau. Rồi chúng ta đi đến dạng bài tập thứ hai. Chúng ta đi đến một bài toán tổng quát nha. Đó là cho hai số tự nhiên A và B. Người ta kêu mình tìm AB khi biết tổng, tức là tổng AB bằng bao nhiêu, hoặc là hiệu của hai số đó là bao nhiêu, hoặc là tích của hai số đó là bao nhiêu. Và một cái điều kiện người ta cho mình nữa là người ta cho ước chung lớn nhất của A, B thì nó bằng bao nhiêu đó. Đó là cái dạng đặc trưng thứ hai của ước chung lớn nhất. Mình giải nè, cái dạng toán này thì phải giải như thế nào? Với dạng toán này thì các bạn sao? Mình gọi hai số cần tìm là AB. Mình gọi là hai số cần tìm là A và B. Ở đây A, B thì nó đều thuộc anh nè. Vậy ước chung lớn nhất của A, B thì nó bằng D. Cho nên ta đặt A nó sẽ bằng là DX và B nó sẽ bằng là DY. Trong đó thì các bạn thấy nha, là ước chung lớn nhất của x, y nó sẽ bằng 1. Đó. Đây là bài toán đặc trưng của ước chung lớn nhất. Và đây cũng là cái cách giải của mình.
Rồi, các bạn mình list qua cái video tiếp để mình xem các ví dụ cụ thể của dạng toán này nha. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Chào các bạn.